Tình mẹ ấm áp cho các con nên như mẹ ơi tha thứ cho các con. Cuộc đời sống đời buồn, sống biết ai mà nhớ già. Con sống đời vui giữa chợ mơ, nước mắt gân gân diễn tồn hai hàng nào ai có thấu. Được không? Được không tôi ca thằng Hoàng? Ông bá vô ngon đó. Tôi vô rồi cũng cho tiền rồi về buồn với mẹ chứ không có ai đâu mà chơi đâu. Có vợ có chồng đồ ra màn ăn cờ giỡn anh. Để con để cáo chảy rồi ăn đồ thì trời ơi, kiếm nằm bằng mai tôi mẹ đi. Ôi đồ quá trời cao, tiêu chuẩn quá trời cao rồi, ai đâu đáp ứng nữa. Đồ gì mà cao? Nhà lộc xe hơi không mà. Chịu nổi hay gì? Chịu không nổi. Tâm thấy không ơi. Tâm thấy à. Bây giờ ông Tâm muốn con bà gả không cho con không? Bữa nay cùng với chị. Ở nghe tí dữ mới quýnh bơ qua rồi gả Tâm. Ông nó ở đây ở rể luôn. Bà phòng trước, con phòng sau. Mày kiếm thằng nào mà kiếm. Kéo ngang phòng anh ai nấu cơm nấu cho ăn. Nè anh, nói cho bà nghe chị đây ở luôn. Gặp cái phù mỏ chứ được. Dám là ông có đập con đâu nói đâu nghe đó. Rồi ông ẩm hai đứa con qua đây với mơ sắp chung qua luôn 3 đứa luôn. Nuôi luôn. Hết bệnh không? Vợ tôi bệnh không ơi. Nè thấy không, ta đeo nhẫn cưới này. Vợ gì, vợ lớn, vợ nhỏ gì. Nói cưới vợ nói vợ. Vậy ông lớn rồi mà chơi đâu. Thấy không? Đâu cõi nhẫn rồi. Thôi, Nhận giả, nhận tiền tao đeo tùm lum, tôi nghiệp không kiếm tiền tao bậy tao bạ cho mày bá. Nhẫn cưới thôi mà. Không tốt lắm mà mẹ. Mà kêu cõi. Mày về đó ra. Nói con nhớ ông Tâm, nói con quen không? Hạp không? Nó nói nó thương ông Tâm thì không mẹ với bà Tư xin tiền không? Bà ai à? Nói không, nó nói cô bẩm. Nói mẹ không ngoan rồi cho ông Tâm, ông tốt hơn ba con. Nói, ai cũng quý ông Tâm. Không thương mẹ đâu, mẹ đẻ ông con mơ mi nó được ha, lạ không ha? Mi nó mà còn biết thương mà. Nó ông nuôi nó giùm tôi. Không biết ông nuôi không giết luôn tao lại luôn rồi. Nuôi. Hả? Nuôi. Đẹp lắm mà kìa em coi rồi. Đẹp lắm. Mình kia cho đứa con ra chơi đó để nữa chơi mình. Ở ca bản đi. Ra đi. Chiếc xuồng nhỏ đưa em về sớm nhỏ. Nghe thì thầm tiếng gỗ gần xa. Ở nơi đó tôi có người thương nhớ. Cưới chiều chiều ra bờ sông giặt áo. Ra bờ sông anh nhìn thấy mơ, mang áo phơi cho anh nhìn mà tình anh mong người ơi. Con nước trôi xuôi dòng sông lưng lờ. Tôi không thuộc bản này khó qua tôi vô được. Tới đâu rồi mà ca. Không có chết. Nhân mặt nhân mày vậy mày nhân cái mặt như nhân rồi đó. Nhân mặt với mày vậy. Bởi vậy ca thưởng mà tôi thấy không nhớ bản. Nên tôi có ca tào lao là không, ca tào lao là không có thưởng. Ca tào lao là hồi về luôn. Lao vô cùng luôn. Ca tào lao là hồi về luôn. Hồi là đứng vậy là về luôn. Ca bản đi. Không có thưởng cái gì hết. Dặn là không có thưởng gì hết. Cái này anh Tâm khó lắm nhưng phải như anh Tâm hồi xưa đó. Vậy thấy cười cô Duyên khó què cười giỡn rồi. Cười là cười nhưng mà khó là khó. Quá trời quê lô ổng Đài Loan kìa một đống kìa. Đúng rồi. Mấy trăm tỷ luôn giết mơ luôn. Cái công ty là ông trời ơi. Thương tôi đi ông trời ủng hộ cho em đi ông trời tánh không làm tiền anh bạn cho nó cũ rồi. Không nhóc để giúp ta chân ha. Bữa nay có quay chỗ khác nào mà anh Thành? Quay chỗ nào nó hỏi ra. Ông cùng hỏi nữa. Quay chỗ nào anh Cục? Nước sấy chứ. Nước sấy Viên Kiểm hả? Không có quay bà hai sao? Bà 83 tuổi kìa. Không có hạp ha. Đó, cái nói là không hạp mà tôi cũng hạp đó. Qua tôi vô tôi chửi. Tôi nói bà đẹp tế nha. Đừng có nói gì tôi. Nói trời ơi mày dám đụng tao mà nói bà đừng có nói gì tôi đừng có nói gì bà rồi xong. Kể thôi đi về hết đi. Rồi vậy hôm qua đi xuống thăm anh ấy nữa hả? Ai? Đâu có mới hở. Hầu hộ cá lóc ở đâu? Nó thồn hết vía. Nó thồn nó ngủ rồi đó nghe đó. Cái bốc. Mẹ nói mẹ anh nào gõ cửa kêu con mẹ uống cà phê. Ông bà qua nói tàu rồi cá lóc con. Tôi người gì đó không hiểu. Người gì hình mộng gì không hiểu. Tôi tưởng ai gõ cửa. Cá lóc nhảy mà tưởng ai gõ cửa.
tối ai gõ cửa kêu nấu cà phê. Tôi qua nó có cửa kêu mày sao. Cái lóc ở trong cái nội lóc cái bóp tôi ngủ không được mà nó chắc anh nào kêu con gõ cửa anh Tâm vô kêu vậy nè. Có Tâm kêu ra uống cà phê nhà trọ vậy đó nghe ngủ nha. Nó hỏi mày dám chơi với thằng Tâm không, nó kêu ra nhà trọ ngủ khách đêm nó một đêm mà tâm sự mày dám không. Rồi nó bỏ giò chạy luôn cái dám gì. Chưa ngủ chung đi biết. Rồi ngủ chung không trời không không. Đó giờ đâu ai dám ngủ không hả? Dạ. Giết người đó giỡn anh Tâm. Nó cho dân chúng nó sống rồi. Hồi mà ăn cá lóc nấu cháo đi. Rồi. Hả? Không ăn cá lóc. Chứ ăn cái gì? Cá gô hay gì? Không ăn cá gô luôn. Chứ ăn gù hay gì? Ăn tư hay gì? Không ăn cái gì hết. Chứ ăn cái gì? Ăn tàu hũ. Ăn cái đầu hay gì? Không ăn tàu hũ. Ai ơi đừng lấy tàu tu. Ăn tàu hũ hả? Nói ai ơi đừng lấy cô dạy. Nửa đêm thức giấc gõ mỏ sáng đêm. Tại chùa mà mất tốn cái quần nữa. Kìa. Bà đi chô cái chữ đủ mẹ nó vô nó gặp quý đó. Ai ơi đừng lấy thầy tu. Nửa đêm thức giấc gõ mỏ mà sáng đêm tới ngày. Cô giải đó. Tôi đợi gần cô giải rồi cô giải đâu có chịu. Để nói bất giác rồi bà phủ phủi rồi. Thì đó mấy chục bà làm đường Thánh Tăng cái đang tu niệm với chùa Hòa Long cái tôi nói ai đi đọc Phật đi cô giải thôi bà quỷ nó vô đó bất giác vô làm tụng kinh vô đó đâu có chịu chữ nó mà đầu tào lao người ta nghĩ tụng kinh chữ nó ngược đâu có chịu ở đang Nam Mô Đạ Từ Đạ Vi Quan Tới Âm Bồ Tát để bà mơ vô. Ở thấy ông thầy chùa nào đẹp cầm bông lan đi cà vòng có đầu bà liếc cái một cái ông ông gõ nha một cái ban nha cái nguyên cái thùng sắt cái đầu cái cây sắt cái dài là một cái tông á ta rét là biết tôi rồi đó đấy rồi đó giờ nó gọi tới rồi đó vừa ý ông rồi đó vô chùa hoài về vô kiếm ông thầy chùa năng lửa máy đó nói gần mấy trăm ông bằng áo cà sa đi cà vòng đồ tên tâm thì cầm cái cây gõ rồi nè tôi liếc với ông kia rồi ông kia ông có gà ông hư sạch trơn về không có tu về chơi mấy bà mấy em dân luôn chạy xe tay ga chơi luôn mà nó nói ủa sao cái ông nào bơm tôi thấy sao vô chơi mấy gái đi đó trời còn kế tôi bắt quê đó tôi đói bà nó không tin ông đàng hoàng ông chơi tôi hư chơi cùng điên mà tôi làm thí đại bà càng ba tàu vợ chồng nó nhìn kỹ tôi để tóc đẹp ha chắc hoàn cảnh cuộc sống không nghề nghiệp không thấy em bây giờ em bệnh cái gì mà nói chuyện rồi anh tiếp xúc tôi thấy Đài Loan bệnh gì không bệnh hả bệnh thấy bệnh nghề nghiệp hay gì hả bị tưng bánh đầu gì hả bệnh tưng bánh đầu hả thấy ngại ha ngại. Biết bệnh ha còn ông đâu bệnh ha tiền dư giả bệnh gì mà tưng bánh đầu cái này nó xẹp luôn bánh sau rồi bánh sau hả giờ đang tới sọ luôn tới sau vậy đang chính giữa đầu nè đang dạng dễ lấy búa đập tới 3 cái đi luôn cái gì búa đóng đinh đó búa trẻ củi đó tưng quậy bữa nó đập bữa à búa trẻ củi đập đầu chết hả sợ nó không hả sợ nó không sợ hả đầu đập trời chân đập gạch đéo sợ quýnh lại chơi luôn hả không quýnh đâu quá trời hùng dữ mới được chị dân chị tướng vua mà ôi tánh tôi ngon nít ông nói đích thân rồi đâu ông coi tôi coi sao mày coi để ông coi sao đồ má rồi coi đám quỷ này cùng sống mà chết sống coi sao ông tốt không mà công nhận anh này tốt chứ anh có không đâu năn nỉ nó em xin lỗi anh nha em tấp bè một câu em không có ai dạy dỗ em dạng như cũng còn mẹ còn cha mà chú cố vô thằng ở đây cũng hơi vô giáo dục anh tha thứ giùm em anh năn nỉ ông đó rồi xong nó cũng yêu đời đó cũng cho tụi em rồi nó bạn chuyện đâu không coi sao ở này có nghị không coi lại gan đó tôi thấy ngộ đó không có ai yêu em không không vậy vậy không có trời ai đâu yêu không dám hả không. Trong gia đình là sao trong gia đình là sao gia đình hả có ai thương đâu chứ không có thương không thương bà Sáu trên đây thương không thương luôn làm thầy trong nhà đó mơ mà chơi ông tâm sự ai ha bữa nay ăn cơm với cá gu phi đi hả có con cá chép màu vàng mới ăn cơm vịt phải không không nghĩ ăn vịt rồi mới ăn vịt nghĩ ăn vịt rồi mới ăn con 200 luôn mới ăn qua nấu phải không bữa nay có mai ăn heo quay mai ăn heo thôi mới ăn vịt mai ăn giò heo chơi vịt luôn đâu coi bữa nay có ai chở đi chơi không đi karaoke thôi yeah. Kiểm cùng còn yêu không nghĩ rồi có con khác hả có rồi tôi không ông làm thầy đó mơ nước lạ người ta mơ gốc đó ông buồn vô mày chơi đó ông đẹp trai nó ghê không coi rồi sao số gì kỳ vậy tiền lớn vô rồi ra chưa tánh không tham lam mẫu ông đồng hoàng ông đập rồi chứ xài quá trời xài ta này xài tiền dữ lắm gì hả thôi tôi không kén chồng không
cái trăm. Cỡ này không tiền không mua đồ cho ta không cho tốn nha. Bà nói gì ngủ à? Hết mua Bà dám nói chuyện mà. hết cho gặp rồi. Dạ thưa má, bà nói cái gì má? Cỡ này không tiền không mua gì cho tới chuyện nữa. Quỷ công nữa. Nói tôi không nghe rõ. Ừ. Bà dám nói chuyện này. Cứ có tiền mua sớm gì. Má nói con có tiền cho cậu Sáu à, em á hả? Cho người này nó. Cho máu què mượn ổng 150.000 giật ổng đòi ổng gài kìa, ra làng kìa ổng nói Cho lên cả tiền rồi mượn trăm không tiền mượn trăm. ai quay phim trả tiền tao bữa nay không trả tao đập chết mẹ đó, mượn đâu 150.000 bà còn kêu nó đưa cho nó mượn con quỷ khùng đó, mượn tôi tới giờ Tết chưa trả đó, mượn bả ổng Đâu có tiền 150.000 trả người ta. không giật luôn. Bây giờ mượn ổng rồi. Rồi bà Sáu có mới nói kìa 150 trả tao đó, rồi cái ổng nói trả ổng đi, rồi cái hội cái ổng nói qua nó thôi nó nghèo khổ bà ơi, cho nó đi bà ơi, tội nghiệp nó khùng. Mới đầu đó bà Sáu cho ông bà rồi chú lắm và cái mượn tiền ông có 3 bữa quýnh lộn ngược hai chồng chạy chữ ổng lấy đá tố ổng lấy dao chém lợn ẵn can, không có thuận nào đâu, đắp trên đắp đây nè. Qua hai chồng Xuân vô đây chơi nè, rồi không có nhà tôi ngược vô. Không có tiền cậu Chú nó vừa đi sao kỳ vậy? Để đi chú. Nó đát nữa. Cậu cháu không có tiền để cho mình không khi nào được cái gì cũng cho gặp Tôi phái mà Người ta làm ăn mà nói chuyện được khơi khơi. đâu có nói phim đó hả? Rồi chơi phim ấy con heo rồi không? Mấy cà thơm ha, vô bà làm tầm 7 tầm ai ông đông xếp mà vừa nhảy nhót đâu có chịu hả? Hả? Con gái rồi đâu cho ăn ở hả? Thì xong người hạp ha. Quay bà làm tầm 7 rồi ăn nhậu rồi không nhậu hả? Có chuyện đàng hoàng ha, không khó đó, nó đằng ăn mấy bả làm thì ổng tầm 7 tầm bạ rồi bắt đầu dứt hết trơn thấy không? Ngủ ghen cũng liền mà. Để mấy ta làm ăn ca bản đi anh ruột ơi, Ca đi. ca bản Hà Nội đi. Tuần bản anh đi lối bản rồi, đỡ buồn anh em mình chơi vui. Khán giả ca bản đỡ buồn khán giả thôi, lâu lâu câu vợ thì Tâm ngồi nói chuyện chơi tâm sự, anh Tâm tốt quá nè, chúc anh Tâm một ngày cười giỡn thoải mái rồi đừng buồn á anh Tâm. Cảm ơn nha. Dạ tới ngày anh đem tiền anh giúp cho bá hộ dân nước ông quý mơ tới ngày sinh hoài. Có chị Tâm chỉ là Quý mơ tới ngày thêm xin tiền Tâm rồi. Nói chuyện mơ không biết bằng kiếm tiền đó, anh Tâm kiếm nghề nghiệp cho em bằng anh Tâm. Anh Tâm kiếm nghề nghiệp cho em bằng thôi. Chút ra chặt bụi tre đi anh Tâm trả tiền chứ. Chặt bụi tre bà vậy vậy à? Chặt hết trơn cũng ta bà nội rồi cuối à. Hồi nãy giao chặt bụi tre bà vậy bà cho mà. Hả? cậu Tâm kia bị ra cạp Chặt bụi tre bà vậy? cạp chứ không có chặt. Thôi ca bản đi. Ca Bản cho anh Tâm với là má qua động lòng thương chị em chơi thương ông Tâm thấy không? Thương chỗ tình nghĩa chứ qua tiền vàng anh tại số nghèo ha. Xin ông hoài ông khủng tử quýnh mày đó. Đâu nói chủ đồ mà người ta cho rồi cho. Ca bản đi. Ra đây nói hoài ca sĩ gì nói ca nói không ca chân trời. Ca sĩ kỳ cục hả? Không nghe nó lại. Cái này ca nói với ca sĩ nói với ca sĩ ca. Cứ mà mơ giờ tới ngộ ha. Ngộ lắm ngộ rồi đó. Thấy nặng với lắm nặng rồi đó. Nặng dữ hả? Thấy ngại lắm, ái ngại lắm, ghét mà lên bàn. Thư kỹ ra. Sáng sương mơ tôi ra tâm Hà Nội, cảnh vật im đềm lắm hỡi người ơi, như chim phiêu bạc cùng trời. Nay về quê đất trời hình như ước tâm, sắc chuyện chúng mình như cánh đào mới nở vừa qua. Được không? Nghe trong cổ nghe. Em ơi tôi không quái tình si cùng mà lăng từ, tôi mượn cánh đào kia mắt con tươi để sống qua ngày. Hay quá. Được không? Được. Tôi ca tôi cũng nhớ Thủy Đại đó, tao kêu ca đó chứ tao phải mà nói xin tiền ca thôi. Tuy bên em lòng vui như dạt dào, như chuyện chúng mình người trái Nam kẻ Bắc. Nay anh ngộ Sài Gòn mơ mộng được tận vui. Hà Nội tôi yêu nâng niu từng con phố, gom góp vào lòng kỷ niệm mới vừa yêu. Hà Nội bao giờ cũng lắm mộng mơ, cô gái trẻ bờ dòng cười buồn khám khô.
được không? Được. Tôi ca tôi có chứ. Ca đi, ca đâu hay đó. Tới đâu rồi? Tới thảm khổ rồi. Không khổ tới đâu nữa. Từ ca đi, từ ca bài thì nhớ ca chứ. Đi bên em như hồ gươm lộng gió, em có nghe không như chuyện của chúng mình. Thôi ca bản ra ông ơi. Ông ơi là ông. Ông ơi là ông ơi ông. Ôi dạ. Hả? Dạ. Những nghiêng về gì trời. Căn bản buồn quá dạ. Tưởng ông nội ơi. Thôi đừng có quẹo móc ở đây. Thôi. Thôi. Nó chờ mày. Ca bản đi. Ca gì mới ca không hay gì chứ. Ngay thì ông ca tôi ca. Tâm đau cổ họng à. Gì đau nữa ông nội. Đau cổ họng chết nói chuyện cũng không ra tiếng. Kỳ vậy? Ừ. Chỉ cho bà bầu quá hại luôn rồi, chết rồi. Trên đây hại rồi. Câm thịt trơn á khẩu luôn rồi. Thôi ông nội ơi, nhà này tôi lại luôn, câm giá khẩu rồi đời tôi lại luôn rồi, tới giờ rồi phải sống đi cũng chết. Nhà này ông nội tàu trị tàu khăn không ai dám ở anh Tâm. Tâm ơi quay trước rồi. Đó nghe đó. Làm cho ông Tâm bớt đau cũng ổng nói chuyện rồi các mẹ. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian trước ra đời chờ. Mùa xuân này đôi ta có nhau, ôi mừng xuân chúng ta thành vợ chồng. Anh ơi mùa xuân người ta có duyên nên cặp, còn mình thì cùng kén chọn chết sống tình yêu. Biết ai làm người cố phụ đau thương, cho tôi gửi lại cái đời phiêu bạc vui. Được không? Trăm năm trăm hướng tỷ chung đợi chờ, tình như cánh bướm rồi ngày vui luôn. Hay quá. Rồi ca thứ đại thấy không? Tôi lạ đó cậu. Kêu tôi ca gì tôi đâu biết gì đâu, mình tôi ca không quên. Thôi anh Tâm ca bản luôn đi. Anh Tâm ông về đây ở em đi anh đi đâu đi rồi vài bữa về đây ở luôn. Trình giấy tờ công an nói giờ tôi là người yêu của con Mơ. Qua đây phải đem cây súng đâu qua, đằng nào qua chớn bắn rồi để giết cả chân đó, đi giữ thân để chết rồi. Chịu không? Chịu. Ừ về đây ở luôn ở chung tôi nè. Rồi 2-3 bữa về bển luôn. Cho ông Tâm về đây ở chung con bà được không? Ổng chở tôi với ổng đi coi hạp ôm nhau rồi ở luôn đi. Đấy rồi nữa ao chết không có con cái anh Tâm. Không đẻ chữa luôn, không ai ăn ở luôn chứ đừng nói mà giỡn à. Bà gả cho mày với ông Tâm mẹ đi con Mơ nó chịu không, nó rủ người ta. Ở hoài không chịu có chồng chứ. Tôi cùng anh ở bả hoài trong nhà. Ổng bả là bển ta có cặp có nơi. Tại cùng với điên đó đâu. Ông Hạp hả gì? Tới chơi anh Tâm có vợ rồi. Ông Hạp hả gì? Vợ anh đang bên nhà bánh á. Vậy hả? Vợ nhiêu tuổi? Dạ hả? Thôi. Không có con cơ nữa. 44 tuổi. Vậy hả? Anh nhiêu? Anh à? Dạ. Anh 39 tuổi. Coi chừng cái bà đó bà chết á. Thiệt, anh lấy em á. Anh bay rồi. 44 xui đó. 2 tuổi 8 nút còng kiềng ở tù đó. 45. 45 sống. Tôi nói ông sợ rồi đó. Tôi làm thầy mà ông nói nãy ông nhiêu? 39. 39 tuổi thằng Tài gõ cửa đó, đàn bà gỡ tiền ông nhiều lắm. Em mơ nó còn ngọt với ăn xin năn nỉ không cho mày luôn. Cũng làm phước mấy người nghèo đó, nói anh Tâm em cũng khổ đau, nghèo có anh giúp cho em mới tội nghiệp em đừng. Dạ anh Tuổi Mùi. Vậy hả? Tuổi Mùi anh tuổi gì? Anh tuổi Châu. Mùi với Châu hả? Ông nói ông tuổi gì tôi quên rồi. Tuổi Sửu. Tuổi Sửu hả? Tôi với ông Hạp lắm. Rồi Hạp với Tuổi Mùi hả? Tuổi Mùi dê hả? Ừ. Tuổi Mùi này có tiền lắm nghe thương ông. Làm cho ông chịu quá. Chịu. Nó thấy không? Tôi cưới rồi mà nói vậy. Cứ què cứ. Tuổi Mùi này tuổi Mùi hiền lắm, giàu có tiền nuôi ông đó. Còn Sửu với Sửu nó không có tiền mà ông nuôi đó ha. Nó thấy ông không chịu ha? Chịu. Chịu có tiền phải không? Chịu. Cưới rồi. Tuổi Mùi phải không? Tuổi Mùi dê. Dê. 2 tuổi này ông lấy vợ cũng được giàu. Con Châu này nó Hạp nữa. Anh Tâm thương vợ anh Tâm lắm. Vậy hả? Tuổi Mùi là Mùi dê có tiền có của sự nghiệp, còn tuổi con Châu nó không có tiền ông bắt nuôi nó ăn không? Đủ ra ông đi mặn kiếm tiền nuôi nó, chém giết về nuôi nó. Ông chịu đứa nào? Chịu Mùi. Đứa không có nghề nghiệp, đứa có tương lai. Chịu Tuổi Mùi. Đó thấy không, mà nó bà mơ khùng. Không có nói chuyện mày đó.
Tuổi Mùi là dân có tiền. Ừ. Còn tuổi Sửu không có tiền, ông bằng nuôi nó chết luôn, đẻ chữa ăn ở đủ ra chết luôn. Ừ. Châu của Châu hạp lắm. Mà tuổi Mùi con dê cũng hiền đó, ông nói nó nghe không, có lùng quá không, quay phim đó ha. Ừ. Nó thấy ông hạp nhớ đó, nước lạ ha. Là Bởi vậy nói nhiêu tuổi tôi quên rồi. 45. 45 sống, còn 44 chết đó. 41 lụm mà, lụm với ông đó. Ừ. Tôi 40 rồi nè, đương nhiên rồi nè. Ừ. Mà ổng nuôi mà sống, ổng bỏ là mà chết luôn á ha. Ông ăn uống này ha, rồi cũng chết đó. Ai luôn ha. Không hiền anh Tâm mới nuôi, rồi không anh Tâm không nuôi. Ừ. Biết không? Đấy vậy ở trên nói. Hiền đây để quýnh vừa qua nữa anh Tâm qua hoài, anh Tâm thăm hoài, còn không nữa là anh Tâm không qua, biết không? Bởi vậy dân này cũng đi đây đi đó. Ừ. Dân thứ dữ đó. Biết Anh không? thằng em nhóc luôn hả? Nhóc hết trời. Đưa bà mơ lên sao không giàu chứ thấy nghèo với bà nội. Nữa đưa cho thằng giàu. Như vậy hả? Ừ. Không có nhà ông hả? Ừ. Nó không chịu hả? Ừ. Mấy người kia nó không gả hả? Vậy nó bắt đi, mấy người kia bắt đi hả? Ừ. Thôi lại thì mà chịu ổng đó. Chịu biết được bao nhiêu đó, chơi hạp ha. Hiểu không? Hồi đó là vợ chồng có gây cắn gì không mà cự cãi thôi gì. Hiểu không? Nó làm thầy mà